Đấy, thế cháu bảo chú mang cả bao về đây, mà lấy tiền cơ mà. Thế cháu hôm qua bảo lấy, mang chú mang bao về lấy tiền cơ mà. Sao cái thuyền ruộng này bán cho chú? Đây, cháu bảo rồi 50 triệu đấy. 50 triệu đắt quá.
ơi. Hôm nay làm cái cống mà cái đội thi công này làm chậm thế nhỉ. Sao đến mùa mưa đến nơi rồi. Nhưng mà mưa một cái là tràn hết đường này trôi hết cái đường này đi này vất vả đấy. Này mà tụi này mà không thi công nhanh thì mưa về là lở hết vào ruộng của bà con nhân dân này. Vất vả với bà con rồi nhá. Chắc không được. Cái này có phải bảo khắc phục nhanh mới được. Cứ để này là thiệt hại của bà con này vất vả đấy. Bên này vẫn còn mọc đều hơn bên kia. Bên này còn trồng sau nữa. Alo. Thế à? Vâng vâng em mà. Báo cáo anh là ở trong cái chỗ trong khu nhà dân xuống một tí có cái đoạn cống này này. Anh cho mấy anh em thi công vào đây làm nhanh lên. Không thì tới này mùa mưa nó lại tràn ra đường xong lại lở cái đoạn mình vừa mới bồi ấy. Bây giờ nó cũng tràn ra một ít xong là đường lầy lội đi bà con đi lại rất khó khăn luôn đấy. Vâng anh cho anh em thi công vào đây làm cái đoạn này trước không thì cái này mưa một phát này lở cái đoạn đường này xuống ruộng của bà con là rất vất vả cho bà con đấy. Sợ đất nó lở vào ruộng của bà con này. À thế á? Mới lại hỏng à? Ôi dồi ôi. Này thì anh phải cho thợ vào sửa nhanh nhanh khoảng 1-2 ngày nữa để làm cho nó xong chứ để thế này không được sếp ạ. Vâng vâng, em biết rồi nhá. Vâng vâng, chào sếp. Đường đã chậm máy còn hỏng nữa. Hôm qua nó đã hẹn mình từ đây lấy tiền rồi, không biết nó tìm được tiền chưa. Đó. Đi được tiền cho chú chưa? Cháu tìm được rồi ạ. Thì
về lấy tiền cho chú. Thế chú có mang bao không? Có. Vâng. Thế chú cứ vào nhà ngồi đi. Được rồi. Ông tưởng tôi có tiền cho ông chắc. Cứ ở đấy mà chờ đi. Cháu đi cổng không à? Vâng. Chú về lấy tiền à? Vâng, chú về lấy tiền. Thế Cháu tin được tiền chưa? cháu tìm được rồi ạ. Chú ngồi đây đợi cháu nhé. Cháu đi rửa chân tay đã rồi cháu mang tiền ra. Ừ, cháu đi rửa chân tay đi. Giờ có tiền rồi. Nó giữ là hứa đấy. Bây giờ có tiền rồi. Mày tìm tiền, lấy cái tiền này đi hỏi vợ cho thằng Thành. Chú từ nhà về à? Ừ, chú từ nhà về. Thế cô cũng đến à chú? Cô hôm nay là nó đi có chút việc. Không lên được, mỗi chú vào đây thôi. Chú uống nước đi. Thế cô sao không đến à? Hôm nay cô có việc bớt gấp, nó không đến được. Một mình chú về thôi. Thế hôm qua chú và cháu và chúng có tiền mà sao cháu đi đâu tìm được tiền nhanh thế? À, cháu đi lên rừng lấy ít hoa quả xong là hay ít lắm ít đi bán ấy, chú ạ. Thế chú có mang bao không? Đấy, chú mang bao về đây. Đây, bao đây cháu. Chú ơi cho cháu hỏi là số tiền đấy chú lấy 20 triệu hà lấy ít hơn à? Chú thấy cháu một mình, chú không lấy nhiều, chú lấy 20 triệu rồi. Chú ơi, cái số tiền đấy ấy, cháu thấy chú lấy không hợp lý đâu. Nếu mà chú lấy ấy, thì cháu cũng chả có tiền đâu. Hôm qua thì cháu cũng đã đi hỏi anh em với lại hàng xóm rồi. Họ bảo cái tiền sính lễ đấy ấy, cưới xong là xong rồi, không phải đòi gì nữa. Đấy, thế cháu bảo chú mang cả bao về đây. Mà lấy tiền cơ mà. Thế cháu hôm qua hứa chú bảo lấy tiền mà, thế chú mang cả bao đấy. Tại sao lại như thế? Nhưng mà số tiền đấy nếu mà lấy ấy, thì cũng không hợp lý chú ạ. Nếu mà chú nhất quyết muốn lấy số tiền đấy ấy, thì cháu sẽ đi báo công an đấy. Thế cháu dọa chú à? Cháu không dọa gì đâu, đấy là sự thật. Cái thật đấy, hôm qua cháu bảo lấy bao về cho chú. Đấy lấy tiền, tại sao lại cháu bây giờ lại nói thế? Bây giờ nếu không được thì đất của cháu ở đâu rồi chia cho chú một mảnh. Đây, ruộng của cháu đấy. Chú muốn lấy thì chú tự đi mà xem lấy miếng nào thì lấy. Đấy, bây giờ của cháu đến đâu thì đấy chỉ cho chú. Xong rồi chú tả hào luôn đường đấy. Xong rồi cháu lấy một bên hay chú lấy một bên. Rồi, Bây giờ là không có tiền. đấy chú ạ. Cháu còn mỗi mảnh ruộng này ấy. Tính ra mảnh ruộng này phải 50 triệu đấy. Giờ cháu chỉ còn mỗi mảnh ruộng đấy thôi. Nhà thì cũng chả có gì quan trọng cả. Chú muốn lấy ấy, thì lấy mảnh ruộng đấy cũng được. Thế cháu hôm qua bảo lấy mang chú mang bao về lấy tiền cơ mà. Sao vậy cháu lại nói đến ruộng? Thì cháu bảo cháu không có tiền rồi. Trong một đêm cháu đi đâu vay được số tiền lớn thế? Ai cho cháu vay? Đấy, hôm qua cháu hứa thế, chú mang cả bao đây. Lấy tiền đấy. Bây giờ cái mảnh đất đấy là đấy. Cháu đi cám đi, nếu không được lại đi cám. Cám lấy tiền cho chú cũng được. Cái ruộng đất của cháu ấy, nhà chú giàu ấy thì cháu bán cho chú luôn 50 triệu. Cháu trả chú 20 triệu. Chú đưa cho cháu 30 triệu đây. Đấy, cháu. Đón. Mày lừa chú à? Chú là người lớn mà. Đấy. Bao đây.
Bảo đừng tiền này đấy, hôm qua bảo chú mày hẹn chú bảo lấy tiền mà. Lấy cái bao về đừng tiền mà. Cháu chỉ nói thế thôi chứ có 20 triệu làm gì đến nỗi dùng cả bao. Đó. Thế mày lừa chú đến bao giờ? Cháu có lừa gì đâu. Đấy, cháu bảo là mang bao về lấy tiền mà. Thế bây giờ về cháu mày lừa đến bây giờ về cháu mới trả số tiền cho chú. Thế chú muốn lấy số tiền đấy phải không? Đấy, chú muốn lấy số tiền đấy đấy. Nếu mà chú muốn lấy thì gọi công an, gọi cả trưởng thôn chính quyền về đây, gọi cả anh Thành nữa, con trai của chú về đây. Làm việc có người chứng kiến thì cháu sẽ đi tìm tiền giả. Nếu mà không tìm được người ấy thì thôi, không cần phải lấy gì hết. Chú tìm được người lên đây. Cửa cả trưởng thôn công an nữa lên đây. Thế cháu ơi trả số tiền cho chú. Đấy, chú đi tìm đi. Tìm người đến đây thì cháu sẽ đi tìm tiền về giả cho chú. Đấy. Thầy gia đình nhà cháu mới lừa nhà chú mới đi hỏi cưới. Xong bây giờ vào cháu quay lại, cháu không quay lại. Sao cái gì chú cũng bảo là tại gia đình nhà cháu thế? Còn cháu yêu nhau thì hai bên gia đình mới đi hỏi cưới chứ. Chú nói thế mà nghe được à? Đấy, cháu đấy hai đứa yêu nhau xong bây giờ đi mới xảy ra cái việc này đấy. Có phải tại cháu đâu. Tại con trai của chú bắt cháu ký vào cái giấy ly hôn đấy chứ. Nhưng mà cháu có ký đâu. Anh đấy tự đi làm đơn phương đấy chứ. Đấy, cháu không có tiền này quay lại nhà chú đi. Không bao giờ đâu chú ạ. Nếu không thế là tìm tiền cho chú. Tiền cháu cũng trả giả cả nếu mà chú không gọi chính quyền hay gọi trưởng thôn, gọi anh Thành về đây ấy. Đâu, tiền đấy cháu vào lấy tiền cho chú mà không có tiền thì bây giờ thì quay lại nhà chú. Không là với chú làm việc đủ một tháng là đấy, trả số tiền đấy là được. Tự nhiên bắt cháu sang đấy làm việc làm gì? Cháu có nợ nần gì đâu. Tiền đấy là tiền đám cưới đấy chứ. Đấy, tại bố mẹ cháu ấy, mẹ cháu mới bảo ở đấy đi, bây giờ cưới xin hết rồi, bây giờ bọn cháu đấy bỏ thế này, chú phải đòi đúng cái số tiền đấy. À bây giờ chú lại bảo là tại mẹ cháu phải không? Đấy, Thì chú vào miền trong tìm đi, mẹ cháu trong đấy. miền trong chú không biết. Bây giờ chú tiếc cái tiền đấy phải không? Đấy, chú thì tiếc cái tiền đấy đấy. Nếu thế thì chú đi vào miền trong kia tìm mẹ cháu đi. Không, chú không biết miền trong kia chú không biết mẹ cháu ở đâu. Cháu có gì tiền đâu. Áo mà còn không có. Tìm ra tiền Đây. cho chú. Cháu, đây, cái bao hôm qua cháu vào hẹn chú lấy tiền đấy. Đấy, cháu vào hẹn chú thế. Bây giờ lại không có tiền rồi. Cháu chỉ nói thế thôi chứ. Mang ba làm gì? Cháu vào dùng tiền mà. Đấy, cái thử dụng này bán cho chú. Đây, cháu bảo rồi 50 triệu đây. 50 triệu đắt quá. Đắt gì mà đắt. Chú lấy 20 triệu thì giả 30 triệu cho cháu là được rồi còn gì nữa. Nếu mà chú lấy hết cái thửa ruộng này thì cháu lấy gì mà ăn. Đấy, bây giờ cháu không tìm được tiền cho chú là chú phải đấy. Chú lấy cái thử dụng thôi. Đấy, cái thử dụng của cháu kia là vào đấy 40 triệu rồi. Biết xảy ra chuyện gì nữa đây. 50 triệu cơ thì cháu mới bán. 50 triệu đắt quá. Đấy, 40 triệu rồi. Đấy, cái thử dụng đấy là 40 triệu rồi. Ôi, anh ơi giúp em với. Chuyện gì đấy? Cái chú này cứ về đây đòi tiền của em. Chú. Đấy, cái số tiền cái không đủ tiền rồi đấy, bảo lấy cái thử dụng này cho. Nhưng mà tiền gì hả chú? Đấy, tiền lấy cưới đấy. Tiền cưới á? Là tiền gì em? Sao vậy chú? Đấy, ngày xưa nó lấy con trai của chú ấy, bây giờ là bỏ con trai của chú xong đấy, bây giờ lừa cả tiền nữa. Bây giờ mới đòi cái tiền
lễ cưới kìa. Kể là sao em kể cho anh nghe để anh giải quyết xem nào. Chẳng giấu gì anh, lúc trước thì em cũng đã lấy chồng, xong em cũng ly hôn rồi, nhưng mà cái ông chú này, bố chồng của em ấy, lúc trước ấy thì bây giờ lại về đòi tiền của em, đòi tiền lấy cưới ấy. Thế à? Vâng. Em có chuyện gì cứ qua đây để nói chuyện sao em. Đó, thằng này thằng nào? Bạn của cháu. Em cứ vào đây ngồi đi. Vào đây ngồi. Chú bình tĩnh chú cháu mình nói chuyện. Anh vừa đi làm về à? Ừ, anh vừa đi làm về. Để qua đây anh mua cục pin về thắp sáng cho em luôn. Thế là có chuyện gì hả chú? Mày biết cái gì? Đấy, bây giờ về đến đây đấy, cái đó nó không trả cái số tiền, trước nó lấy thằng Thành, bây giờ nó không trả số tiền, bây giờ đấy tôi mới về tìm số tiền này. Thế là chuyện gì? Thế là em cũng lấy chồng rồi đúng không? Vâng. Trước em cũng lấy chồng, xong là em với anh đấy cũng không hợp nhau nên là ly hôn rồi. Nhưng mà bố của anh đấy ấy, suốt ngày về đòi tiền của em anh ạ. Bảo là tiền lấy cưới trước làm đám cưới ấy. Bây giờ mà không lấy con trai của ông đấy thì phải trả tiền 20 triệu. Nhưng Sao mà chú? Đấy, số tiền này đấy, 20 triệu. Bắt đầu nó không được là nó phải bán cái mảnh đất, cái ruộng này 50 triệu. Thế nó không trừ trả đấy, bờ đấy gắn cái trừ ruộng này đó, nó ở 50 triệu. ông đấy cứ đòi đi đòi về, em không có tiền. Xong em bảo còn mỗi cái mảnh ruộng này, bảo ông lấy thì giá cho em 30 triệu. Em bảo sử dụng này em bán 50 triệu, giá cho ông 20 triệu, xong là ông đấy giá cho em 30 triệu. Nhưng mà ông đấy nhất quyết không nghe, ông đấy cứ đòi bảo 40 triệu. Ừ, thế đấy em không hiểu rồi. Nhưng mà mỗi thực dụng đấy em mà bán đi thì em lấy cái gì mà ăn nữa? Ông đấy suốt ngày về đây đòi, em thấy khó xử quá, suốt ngày về đây đòi nữa. Nếu Nên là đấy cái tiền này đấy cũng nếu không trả cái tiền đấy là đấy gắn cái trừ ruộng này. Nhưng mà tiền đấy là tiền cưới hỏi hay là tiền Tiền đám cưới đấy. tiền đám cưới á? Đám cưới đấy. đám cưới ngày xưa rồi anh ạ. Bố em cũng mất rồi, mẹ em cũng đi vào miền trong lấy người khác rồi. Bây giờ ông cứ về đây tìm em để đòi lấy tiền. Nhưng mà cái Em tiền đấy cháu nghe nó có tuổi không hợp lý mấy chú ạ. Đấy bây giờ bỏ con trai của chú thì cái gì thì cũng phải trả một nửa cho chú, không được. Cháu thì không biết chú với đón như thế nào, nhưng mà nếu mà chuyện quá khứ đón thì cháu thì không quan tâm. Mà nghe chú nói như vậy với lại cháu đón nói như thế thì cháu nghĩ là cái số tiền đấy chú đòi thì không đúng lắm, bởi vì cái này chú tổ chức đám cưới cho hai người đúng không? Đấy tổ chức cho hai người đấy. Ừ. Nhưng nó bây giờ là mẹ nó đi miền trong rồi, đi đâu tìm nó. Nhưng mà cái tiền đấy là chú tổ chức đám cưới cho hai người, bỏ số tiền đấy tổ chức cả con trai của chú với lại cả đó đúng không? Đấy Thế bây giờ chú tự dưng lại về đòi đón, nhưng mà chú đòi như thế là không đúng rồi, đúng không? mày biết cái gì trên vấn việc của tôi? Này chú ơi, chú cứ bình tĩnh đi. Cái này theo pháp luật thì cháu biết, đúng không ạ? Nếu mà chú nhất quyết đi đòi hỏi cái số tiền đấy, chú phải bây giờ chú phải có cả cán bộ trưởng thôn hoặc là cả chính quyền về đây chú mới nói được như thế. Mà trong khi đó chính quyền người ta không can thiệp vào cái việc này đâu. Cái vấn đề là hai bên tự nguyện tổ chức đám cưới với nhau. Số Đấy. tiền đấy bỏ ra để mua thức ăn này, mua sinh lễ này, đúng không? Mua đấy, nhưng mà Đấy. đấy nó bỏ con trai của tôi phải đòi cái số tiền đấy. Cái đấy là cháu không biết ai bỏ ai. Cháu chỉ biết là chú bỏ cái số tiền ra để tổ chức đám cưới cho hai đứa đúng không? Đấy Nhưng mà chú tự dưng lại hỏi này, bây giờ ai trách nhiệm cái đấy? Mình mua sinh lễ cơ mà, mình mua sinh lễ
mua đồ thức ăn về cho bà con nhân dân cùng cùng nhau về dự đám cưới của mình cơ mà. Chú bây giờ tự dưng lại đòi cái đón thì Không, đón cái đó làm nó sao mà bỏ có trách nhiệm bỏ đấy. bỏ con trai của tôi trước thì tôi phải đòi. Thế mày biết cái gì mày vào đây mà nói như thế? Chú ạ, cháu không biết, nhưng mà cái tính hợp lý nó không có. Cái thứ hai nữa, cái pháp luật nó không quy định cái vấn đề đấy, mà chú nhất thiết đòi đấy là chú vi phạm pháp luật đấy chú ạ. Pháp luật cái gì mà thì tao đến? Này chú ơi, chú là người lớn, chú nói chuyện nhẹ nhàng tí xem nào. Chú bình tĩnh một chú đây. Chú là người lớn, chú nói chuyện cái chỉ trỏ này. Đấy, pháp luật đấy. Thế mày thì tao đến. Cháu là bạn của Đón mà, cháu vào đây thì gặp chú như thế thì cháu hỏi ra câu chuyện mà chú đòi như thế này không đúng. Như thế là chú vi phạm pháp luật to rồi đấy. Chú mà nói nhiều thì cháu gọi chính quyền vào đây luôn đấy. Đấy, pháp luật thì nó như thế. Cái gì thì là đấy, vì cái số tiền này đấy tổ chức cho đứa con tôi thôi. Cháu biết rồi, cháu biết rồi. Cái số tiền là tiền tổ chức cho hai đứa con của chú đúng không? Đấy, Nhưng mà số tiền đấy, số tiền nó không phải là số tiền để đòi nợ chú ạ. Số tiền đấy mình tự nguyện để giao cho các con hoặc là mình tổ chức đám cưới cho các con. Nhưng mà chú bây giờ tự dưng lại đi đòi thế này. đấy, nó bỏ con trai của chú phải đòi cái tiền đấy. Biết là bỏ chứ ơi. Nhưng mà bọn em ly hôn chưa? Ra tòa hết rồi anh ạ. Ra tòa hết rồi chứ gì? Vâng, anh đấy cũng có vợ mới rồi, bây giờ cũng sống hạnh phúc lắm, nhưng mà không biết sao bố anh đấy lúc này vào đây đòi tiền nữa. Mà Đón nói thế thì chú làm thế không đúng. Bây giờ ra tòa hết rồi. Tòa người ta xử hết rồi đúng không? Đấy, người ta vào Người ta xử ra cho tòa rồi. cho hai đứa ly hôn hết rồi. Bây giờ chú tự dưng lại về đòi tiền đấy là chú là sai pháp luật đấy. Mà tiền đấy là tiền tổ chức đám cưới cơ mà, có phải là tiền cho nó vay nợ hay làm gì đâu. Nếu mà chú cho Đón vay nợ hoặc là cho Thành vay chú không được đòi. Cho Đón vay trực tiếp thì chú mới đòi được. Được chưa? Đấy, cái tiền này là đấy, xin lễ đấy là Đấy là tiền sinh lễ chú ạ. Tiền sinh lễ và tiền tổ chức đám cưới. đấy. Còn nếu mà tiền của chú cho Đón vay nợ thì Đón sẽ có trách nhiệm để trả cho chú. Nhưng mà tiền đấy không phải là tiền vay nợ, chú hiểu chưa? Chú mà vay thế này là chú cho như thế này là chú cho là chú tự nguyện cho thôi. Nhưng mà chú không được phép đòi như thế này. Cái tiền đấy là vào thì đám cưới cho nó. Vì bây giờ nó ly hôn, con trai tôi trước, tôi phải đổi cái số tiền này. Không phải đâu anh ạ. Do anh đấy ly hôn em trước nhưng mà em không ký giấy. Anh đấy tự đi làm đơn phương. Đấy chú hiểu chưa? Chú hiểu từ đơn phương là gì chưa? Chú chưa hiểu đúng không? Chưa hiểu cái đấy, đơn phương là Đấy. không biết là cái gì. Cháu bảo cho chú biết nhá. Ly hôn đơn phương tức là một bên tự nguyện đi làm giấy ly hôn, hiểu chưa? Khi mà có sự vắng mặt của một phía con gái và phía con trai, còn một người tự dưng là đi làm đơn ly hôn thì đấy là người đấy sẽ tự đơn phương ly hôn, hiểu chưa? Thế mà con trai của chú là tự đơn phương ly hôn thôi đúng không? Đấy. Thế thì đó không chịu trách nhiệm được. Bây giờ đã ly hôn xong rồi, cái tòa người ta đã giải quyết xong rồi. Mà cái tiền đấy không phải là tiền để vay hay là cái gì cả. Thế là tiền sinh lễ với lại tiền tổ chức đám cưới rồi. Chú bây giờ tự dưng lại đi đòi thế này, chú là vi phạm pháp luật nhá chú nhá. Cháu nói cho chú biết. Tôi không cần phải giải thích cái gì. Đó. Mai nếu không tìm được số tiền này tôi về tôi cướp nhà mày đấy. Có chuyện gì anh không chưa hiểu mấy? Anh ấy thì anh là người ngoài, em cũng chẳng muốn kể cho anh nghe cả. Nhưng mà hôm nay anh đến đây, anh đã thấy hết rồi đấy. Em thì trước đây em cũng đã từng lấy chồng và ly hôn rồi anh ạ. Đây là lúc nãy anh thấy ấy, là bố chồng cũ của em. Suốt ngày về đây đòi tiền của em thôi anh ạ. Đòi cái tiền đám cưới ấy, sinh lễ ngày xưa ấy. Em thấy mệt mỏi lắm. Mẹ em thì đã đi lấy người khác rồi, bố em thì cũng mất rồi. Nhưng mà ông này cứ suốt ngày về đây đòi tiền. Số tiền còn lớn nữa, hẳn 20 triệu. Em không biết lấy đâu ra. Mà hôm đấy cứ vào đấy suốt thế này à? Vâng, cứ cách 2-3 ngày lại vào. Thế một lần anh vào cũng thấy nhỉ? Em không biết được, không biết ông đấy đến lúc nào. Cứ không thấy có anh là ông đấy lại đến. À thế à?
Thế thì anh không biết là cái quá khứ của em như thế nào, nhưng mà nếu mà ông đấy đòi thế này là như lúc nãy anh nói ấy, thì ông đấy như thế là ông sai pháp luật đấy. Em Nếu cũng mà đã giải thích với ông đấy rồi, nhưng mà ông đấy khăng khăng bảo không phải, cứ bảo mình ly hôn trước là phải trả tiền. nếu mà ông đấy cứ như thế này thì em có thể nhờ nhờ chính quyền địa phương về can thiệp hộ em, chứ để ông đấy cứ vào đây nhiều em suốt thế này làm sao mà em ở được. Đã từng nhiều lần em nghĩ đến rồi, nhưng mà em cũng tôn trọng ông đấy vì ông đấy là bố chồng cũ của em, nên là em mới không gọi đến chính quyền anh ạ. Anh biết đấy là cái điều mà em nên tôn trọng, nhưng mà nếu mà ông hành xử quá đáng thì em cũng nên bảo chính quyền này về can thiệp giúp em để giải thích rõ cho ông đấy, để lần sau ông không vào đây để nhiễu em hoặc là đòi tiền mẹ nọ nữa. Mình tôn trọng họ, mình chỉ bảo chính quyền phải nhắc nhở thôi. Vâng, Nếu mà quá đáng quá thì khả năng thì em có thể nhờ đến pháp luật để can thiệp. nếu mà lần sau ông đấy còn vào nữa thì chắc là em sẽ gọi đến chính quyền. Em đã giải thích với ông đấy bao nhiêu lần rồi, nhưng mà ông đấy vẫn không nghe. Ông đấy cứ khăng khăng phải cho ông đấy 20 triệu. Nếu mà không cho ấy, thì phải lấy con trai của ông đấy. Nhưng mà bây giờ bọn em ly hôn rồi sao mà lấy được nữa. Thế em cũng đã giải thích với ông đấy rồi, nhưng mà ông đấy không nghe anh ạ. Em không biết phải làm nào nữa. Mà đó này, quá khứ của em ấy thì anh chả quan tâm đâu. Thì anh có quá khứ thôi, kể cả anh có quá khứ nhưng mà anh cũng không muốn nhắc đến. Nếu mà có chuyện gì thì em cứ nói với anh trực tiếp. Em như thế này thì thực sự là em thật khổ thật đấy. Thật ra thì quá khứ của em ấy, em cũng chẳng muốn nhắc đến đâu. Nhưng mà bố chồng của em suốt ngày vào đây nữa, em cảm thấy bất an lắm anh ạ. Thế này cái việc này em phải giải quyết triệt để chứ. Nếu mà em cứ để thế này thì không được. Em cũng nói nhiều lần giải thích cho ông đấy rồi, nhưng mà ông đấy không hiểu anh ạ. Ngày xưa ấy, thì ông đấy là bố chồng của em thật, nhưng mà bọn em cũng đã ly hôn rồi. Bây giờ ấy, ông đấy còn vào đây nữa. Ông đấy bây giờ chỉ là chú thôi, em gọi là chú thôi anh ạ. Vì cũng chả liên quan gì đến em nữa. Anh biết, nhưng mà nếu mà lần sau ấy chú ấy mà vào ấy, thì anh cứ gọi trực tiếp cho anh, để anh gọi công an đến để hộ em để giải quyết cái việc này cho nó dứt điểm. Cái này pháp luật này thì ở trên toàn đã giải quyết xong hết rồi, mà cái này chả liên quan đến vấn đề đấy. Thì em cứ gọi cho anh, là anh gọi công an vào trực tiếp để làm việc luôn. Vâng, nếu mà lần sau ông đấy còn vào nữa thì em sẽ gọi cho anh. Mà đó này, lúc nãy anh đến thì anh không hiểu chuyện gì xảy ra nữa, may mà em giải thích thì anh mới hiểu. Mà chú ấy nhà có sao? Cũng tầm khoảng 20 đến 25 phút mới đến nhà anh ạ. À thế à? Vâng. Mà chú đấy cứ vào đây suốt đi. Vâng, suốt ngày về đòi tiền thôi anh ạ. Em cũng cảm ơn anh đã đến đúng lúc giúp đỡ em. Mà thôi, cái chuyện quá khứ đấy không phải nhắc đến em ạ, càng nhắc đến thì càng buồn thôi. Anh cũng mua được cái bình mua đây cho em để em thắp sáng. Em mua được rồi à? Vì cái bình này được lâu lắm em ạ, cũng thoải mái thắp gần chục ngày rồi mới phải đi sạc pin một lần. Hôm nay em sạc thì em vào giữa làng kia, nếu mà ai có cái sạc này em mượn họ để sạc xong em lại dùng tiếp. Vâng. Ừ. Cái này chắc hơn cái bóng năng lượng mặt trời của em với anh nhỉ? Đúng rồi, đấy em cái năng lượng mặt trời của em này vừa thắp một lúc rồi nó lại tối tối dần rồi. Với lại trời kiểu nó cũng không nắng nhiều thì nó không tích được nhiều điện. Vâng. Cái này nếu mà sạc bằng điện nó tích vào đây thì nó sẽ được lâu hơn đấy anh nhỉ? Đúng rồi. Nào nói thì anh vừa đây anh hướng dẫn để em làm ấy. Cái này đơn giản mà em cứ xem cực dương với lại cực âm này, xong rồi em lấy một cái dây đấy, có cái dây
giấy đỏ, em lấy giấy đỏ em kẹp vào cái cực dương này nhá, Vâng. còn giấy trắng em kẹp vào cái cực âm này là được. Ừ. Mà cũng tối rồi, chắc là anh xin phép anh đi về thôi. Anh về anh còn làm sổ sách để tí còn báo cáo cho sếp ấy. Vâng, em cảm ơn anh ạ. Không có gì đâu, mà nếu mà anh đi làm, nếu mà rảnh rảnh một tí nữa anh lại thế qua cho em. Vâng. Để nói chuyện sau nhé. Vâng. Em cứ ở, nếu mà trong đấy nếu mà còn ra vào đây nữa thì cứ có điện cho anh nhé. Vâng. Và anh về nhé. Vâng. Thế em về ạ. Ừ.